bộ keycap xuyên led hạt rẻ nhất mà bạn có thể tìm thấy sẽ như thế nào. Cùng mình check qua thử em nói nhé. Và đây chính là keycap đến từ nhà Gfriend. Với bề mặt keycap được làm nhám rõ ràng, cho cảm giác bám tay, chống mài mòn tốt và giữ được độ bền sau thời gian dài sử dụng. Con chữ alpha của bộ keycap này cũng rất thanh mảnh, vì thế mà phần led hắt sáng vừa phải, không bị quá chói như nhiều mẫu xuyên led khác. Điểm mà mình thích nhất là bề mặt nõm nhẹ, giúp thao tác gõ chính xác và tự nhiên hơn hẳn so với các bộ keycap có bề mặt phẳng thông thường. Khi bật led, bộ keycap này thật sự nổi bật như một chiếc đèn ngủ mini với nhiều kiểu hiển thị ánh sáng khác nhau. Tất nhiên, với mức giá này, độ dày của keycap cũng sẽ chỉ ở mức cơ bản mà thôi, chưa thực sự ấn tượng, nhưng ở tầm giá này thì hậu quả trang trí chính là điểm đáng tiền nhất mà mình muốn nhấn mạnh, và đó là tất cả những gì nổi bật trên bộ keycap Gfriend. Các bạn cũng có thể tham khảo thử nhé.